Xin chào các con vợ nha. Nay anh tìm được dòng thằng Adam đang hot top nên anh cũng thử xem có hay không. Các con vợ nghe xem có cưng khum nào. Mà bỏ qua chuyện giọng thằng Adam đi. Nay anh giới thiệu HackMap Liên Quân. Bên anh có chức năng gì nhé? HackMap nhìn xuyên bản đồ, hiện hồi chiêu. Thằng nào còn hay mất chiêu là biết ngay. Mod full skin. Ai không có skin thì bật unlock skin lên nhé. Mod nút bấm thông báo hạ. Hai cái này bật lên là nó đẹp vãi đái. Nếu các con vợ mod skin Yena Huyền Cửu Thiên thì bật nút bấm thông báo hạ của Yena lên là như skin real luôn. Còn đến đây là anh hết kịch bản rồi. Chúc các con vợ xem video vui vẻ nhé. Xin chào các con vợ và hẹn lại các con vợ một ngày tốt lành mãi yêu. Thì sao mà tôi phải giữ chi tiết năm tháng ân tình, anh biết anh giữ cho mình duyên đã từ